Tất cả chúng ta biết về cái thí dụ này, đúng không ạ? We all know this passage, this scripture, this story, Đúng không? right? Nghĩa là gì ạ? What does it mean? Chắc mọi người nghi ngờ tôi. Cái hỏi cái như thế này thì chắc không phải là đang tôi suy nghĩ. Có lý do khác nên không dám trả lời, phải không ạ? You probably doubt me because you don't want to answer because I have another thoughts, another thinking. Suy nghĩ như thế nào ạ? Mọi người khi mà đọc Kinh Thánh và Chúa Giêsu nói như vậy, thí dụ như thế này thì nghĩa là gì? Chúng ta phải làm như thế nào ạ? When you read this passage and Jesus say this, what would you think? What do you think? Cứ trả lời thoải mái. Answer me, give me an answer. Giúp được. Help those that in trouble. Còn gì nữa không? Mọi người có đồng ý không? Giúp người mình ghét. Help people that you hate. Hiểu. Phải trở thành một người như thế nào? What kind of person you should be? Thương xót. Giống như ai? Giống như Samari tốt lành, đúng không ạ? You have to have a compassion heart like this good Samaritan. Ok, tôi hỏi lại thì như thế thì tất cả mọi người có thể trở thành một người Samari tốt lành như vậy không ạ? So let me ask again, can you become a good Samaritan? Không, chắc là muốn nhưng mà thực tế thì không phải. Well, actually you want to, but reality no. Tại sao biết không, tôi sẽ giải thích lại nhé. Người Samari phải ở cái khu Samari thôi. Nhưng mà the Samaritans, they had to live in their own town, their own village. những người ấy đến Judah. But when they came to Judah, người Judah thấy người Samari thì có chấp nhận không? and when the Judah see the Samaritan, can they accept the Samaritan? Bị chết. No, Bị chết tại đó luôn. they will be stoned to death. Có thể đi được không ạ? Nơi nào mà không ai hoan nghênh tôi, có thể đến được không ạ? So if you go to a place nobody welcome you, can you come there? Thứ hai, người bị cướp thì trong trường hợp này thì người bị cướp là nửa chết nửa sống, đúng không? Tức là không thể tiến được, đúng không? Nhưng mà nếu người ấy biết người Samari giúp mình thì người ấy thì nói cảm ơn hay là như thế nào? You see, this person being robbed, half dead, laying on the road. But if that person knows this good Samaritan help them, you know, what would he say? Tại sao can thiệp vậy? Tại sao can thiệp vào? Why are you interfering? Tại sao giúp tôi không Why cần. are you helping me? I don't need any help. Nếu mà mình giúp đỡ một người nào đó mà rất là khó khăn, When giúp you help đỡ, somebody, nhưng mà người ấy tại sao giúp tôi? why are you helping me? Thì lúc đó thì cảm thấy như thế nào? What will you feel at that moment when they say that? Tiếp tục thì giúp nữa không? Are you continue to help with them? Không. No. Chỉ có hai điều thôi mà làm cho chúng ta không thể trở thành được một người Samari tốt lành. Only two things that cause us that we will not become a good Samaritan. Như vậy thì tại sao Chúa Giêsu thí dụ như vậy? Why is Jesus use this illustration? Cái người dạy luật pháp hỏi thử Chúa Giêsu làm sao tôi được sống đời đời. We see the lawmaker, the priest asking Jesus, how can I be safe? Lúc đó thì Chúa Giêsu nói với người ấy thì như thế nào? What did Jesus say to him? Answer him. Phải yêu, hết sức hết trí. You have to love the Lord. Yêu Đức Chúa Trời, sau đó phải yêu người lân cận nhau, đúng You have không? to love the Lord your God with all your heart, your mind, your soul, and your neighbors. Lúc đó thì trả lời là tôi đã làm như vậy rồi. Như vậy thì cái người lân cận tôi là ai?
And he done all this and he asked, who is my neighbor? Lúc sau đó thì Chúa Giêsu trả lời như thế nào? What did Jesus say? Còn nhớ không? Nói như thế nào? Ai là khi người mà dạy luật pháp thì hỏi ai là lần cận tôi? Lúc đó Chúa Giêsu trả lời như thế nào? When this lawmaker asked Jesus, who is my neighbor? And Jesus responded to him, Ai cần sự giúp đỡ của người tốt lành? who need help from a good people. Ôi, có hiểu không ạ? Are we understanding? Chúng ta không thể trở thành được một người Samari tốt lành. Chúng ta là một người bị cướp. We cannot become a good Samaritan because we are the one that are being robbed. Khi đối với tôi thì hơi bị xấu hổ, tại vì tôi thường thì một người Samari tốt lành. Tại vì tôi sống ở Việt Nam thì 29 năm và hầu bị Chúa người dân tộc thiểu số. Sometimes I'm ashamed of myself. I try to act like a good Samaritan because I've been served the Lord with many people in Vietnam. Nhưng mà nên tôi thường tôi thì làm như thế này là tốt rồi, giỏi rồi. Chắc chắn thì như vậy thì Chúa sẽ chúc phúc cho tôi để một cái gì đó mà để có kết quả tốt hơn. Sometimes I think, oh, that's good enough, how the way I serve God, what I do for God, and I think that's perfect, that's good enough. It's now God needs to bless me. Tất cả làm gì cho Chúa chứ không phải là cho tôi. Everything I serve the Lord. Nên tôi không làm sai nữa. Nên tôi không có gì sai, chỉ làm cho Chúa chứ không phải là làm cho mình. So when I examine myself, I do nothing for myself, but everything is for the Lord. Như thế thì được rồi. And I say, I think that's good, that's enough. Nên tôi thì trở thành một người Samari tốt là nên tôi phải tìm ai thì phải giúp đỡ như thế nào chứ đó. So I become a good Samaritan. Now I try to find more people to help them. Lúc đó Chúa nói với tôi. But at that moment, God spoke to me. Tôi là người bị cướp chứ không phải là người Samari tốt lành. God spoke to me and he said, you are the one that been robbed. You're not the good Samaritan. Tôi rất cần sự giúp đỡ của một người Samari tốt lành. You need to be helped by a good Samaritan. Người ấy là Chúa Giêsu. And that person is Jesus. Chỉ Chúa Giêsu là người Samari tốt lành được, chứ con người thì không thể trở thành một người Samari tốt lành Only đâu. Jesus is good Samaritan. None of us humankind can become a good Samaritan. Tại sao hiểu không? Why? Do you understand? Cái trong Cựu Ước thì lần đầu tiên con người thì Abraham được chọn của Đức Chúa Trời từ Cai-tê Ur đến đất hứa Chúa. We see in the Old Testament, God chose Abraham from his land to the promised land. Sau đó thì dân Israel thì trở thành một nước của Chúa ở Ai Cập. And later on, the people of God, the Israel, become a nation of God. Sau đó thì ra khỏi Ai Cập để đi vào một đất nước mà Chúa đã hứa. And they came out Egypt to go to enter the promised land that God promised them. Cuối cùng dân Israel vào lại thì chỗ nào biết không ạ? At the end, you see, where did the Israel enter into? Babylon. To Babylon. Một con người không thể từ ra khỏi cái một nước thế gian, thế gian ra khỏi đến nhà Chúa, nước Chúa. One person outside, we cannot come off this world or come up sins to come to the kingdom of God. Tại vì có người tội ác thì còn nhớ về cái ác, cho nên không thể bỏ được.
Because the sins is in us, we cannot let go of that sins. Nên luôn luôn trở về Ai Cập, trở về Babylon, trở về ý muốn tôi. Because the sins is in us that always bring us back where we belong, to our own will. Khi mà mình gặp Chúa và biết Chúa và muốn làm sống theo ý của Chúa thì mình phải bỏ cái nào? When we meet Jesus, we know who Jesus, we accept Jesus, so what do we need to let go? Phải pha hết ý của mình. We have to let go of our will. Giống như dân Israel pha hết Canaan. Like the Israel, they have to Destroy Canaan. they have to destroy all the people live in Canaan. Nếu mình chưa giết được mình, chưa giết mình được thì luôn luôn thuộc về mình chứ không phải là thuộc về Chúa. If we cannot crucify our flesh, then we cannot belong to God. Nên chúng ta rất cần sự giúp đỡ của Chúa. So that's why we need the help of God. Đó là cái quyền năng của Chúa chứ không phải là năng lực của con người. Because that's God's power, not our own strength. Hôm nay tôi chia sẻ với nhau để điều này là thấy bên ngoài thì rất là đẹp trai, đúng không ạ? I want to share this with you because from the outside I look very nice, Rất là hiền, very humble. rất là thấy thì rất là tốt. Nhưng trong lòng của tôi thì không ai biết, But inside my heart, nobody knows. đúng không? Is that right? Có thể biểu diễn được tôi giống như một người có đức tin, It's like a person have faith. nhưng mà thực tế thì không biết tôi tin hay Đức Chúa Trời hay là không tin, tin mình hay là tin Đức Chúa Trời. And they don't know whether they believe in God or believe in themselves. Nên luôn luôn phải giết mình That's why you have to crucify the flesh để Chúa sống và tôi chết. so that Christ can live in us and our flesh have to be died. Như thế thì chúng ta mới được trở thành một người Samari tốt lành. And then we can become a good Samaritan. Hôm nay thì tôi rất vui. I'm very joyful today. Thật ra thì từ Việt Nam tôi suy nghĩ việc nếu mà đến đây thì tôi chia sẻ bài nào, bài chủ đề thì như thế nào. Tôi thì suy nghĩ thì rất nhiều. But since from Vietnam before, I was thinking a lot. What should I share? What should I preach? What is my message? Tôi muốn giảng cái kinh thánh về, tôi muốn giảng rất hai mà kinh thánh về Chúa và phước âm thì để mọi người dễ hiểu hơn và biết nhiều hơn. In my mind, I want to preach and share about the gospel, about Jesus, so we all can understand. Nhưng mà Chúa cảm động cho tôi thì chỉ bày tỏ ra Chúa là ai và tôi là ai. And what God just put in my heart, I want to share who Jesus is and who am I. Phải biết rõ về Chúa là ai và tôi là ai thì mới được sống theo ý của Đức Chúa Trời. You have to know who is God and who is yourself so that we can live a life that pleases God.